buồn mà <laughs> đúng không mất mắt thoải mái lắm mất tự do lắm mình thích thì mình làm người tình người tình hấp dẫn hơn kích thích hơn cái cảm xúc mình đủ mình chịch mình nó cảm hứng hơn ôi khi mà về chung một nhà mặt lồn đủ mẹ ngày nào cũng đụng mặt ở trên ngày nào cũng cầm con gặt rượu mày có con cặt cầm hoài chán chết không có gì là mãi mãi cho nên tốt nhất làm người tình Nó thú vị hơn <laughs> Tao bán cá chờ an bình gì mày ơi Đủ mày á à? mày tao ghét Tao không phải dân đủ mẹ bán cá Tao cũng không phải dân trời trời Mà tao dân chợ búa được không Đủ mẹ nhà tao lúa Đủ mẹ cũng nhiều đó mà phụ qua cảm ơn cảm ơn không tán nha mặc như bồn cầu ạ à đỡ mày ăn cất bùn cầu hơi lâu sau này nó tục gậy gái trời ơi đâu đó giờ tôi nói tục không mà má cái gùm tôi đó giờ có nói chuyện đàng hoàng đâu em không biết chơi đá là gì luôn á hoàng phi ơi Văn mình lộn xộn vậy chứ đủ má mình có cái lồn là được rồi à bạn <laughs> lộn xộn mà đủ má mày mày hửi lồn đâu có được không Trời ơi trời Cảm ơn bé Hí Kết mọi câu chuyện muốn chứ <laughs> Xin chào nhâm nhâm cô nương Đúng rồi đó quy chính xác nha em Ăn không được thì đủ mà phá cho thôi Đủ mà ăn được quay qua